Xin kính chào quý vị và các bạn đến với thông tin tin tức mới. Bịt mặt lấy dao chọc tiết lợn, cướp tài sản giữa ban ngày. Bịt mặt dùng dao chọc tiết lợn cướp tiền, vàng giữa ban ngày BVPL, biết nạn nhân đeo nhiều vàng. Có nhiều tiền mặt và thường bán hàng một mình nên đối tượng đã bịt mặt rồi dùng dao chọc tiết lợn đe dọa cướp tiền, vàng giữa ban ngày trưa ngày 18 tháng 5. Công an thành phố Bắc Giang phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Giang đã bắt giữ được Nguyễn Tú Anh, đối tượng gây ra vụ cướp tiền, vàng táo tợn trên địa bàn trước đó. Vào chiều 17 tháng 5, Công an thành phố Bắc Giang nhận được đơn trình báo của chị Thân Thị NSN 1994, cư trú tại xã Nghĩa Trung, huyện Việt Yên, Bắc Giang, có cửa hàng bán quần áo ở đường Thân Nhân Trung, phường Mỹ Độ, khu vực nơi đối tượng phi tang khẩu trang, áo mưa và mũ bảo 2A. Chị N cho biết, khi đang ở cửa hàng thì bị một đối tượng dùng dao đe dọa, khống chế và cướp sợi dây chuyền vàng trị giá hơn 20 triệu đồng, một túi xách bên trong có gần 10 triệu đồng tiền mặt. Từ lời khai của bị hại, Công an thành phố Bắc Giang xác định đối tượng gây án là nam giới, đi xe máy nhãn hiệu Honda Dream, tuy nhiên khi gây án hắn mặc quần áo mưa, đeo khẩu trang, đội mũ nên gây không ít khó khăn cho công tác nhận dạng, kiểm tra quanh khu vực hiện trường. Lực lượng chức năng thu giữ một con dao, loại dao chọc tiết lợn dài khoảng 10 cm và những dấu vết khác có liên quan, nhận định hướng di chuyển của trong khu vực bờ. Đối tượng nằm trong khu vực bờ để sông Thương, đoạn tiếp giáp giữa phường Trần Phú và phường Thọ Sương. Ngay trong đêm 17 tháng 5, các tổ công tác đã tích cực rà soát các đối tượng. Qua đó thu giữ chiếc xe máy là phương tiện đối tượng sử dụng để gây án. Đến 10 giờ sáng ngày 18 tháng 5, sau 22 giờ đồng hồ kể từ khi gây án, lực lượng công an đã bắt giữ được Nguyễn Tú Anh khi đang lẩn trốn tại huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh. Điều tra, đối tượng tại cơ quan khai nhận, hơn một năm trở lại đây do không có công ăn việc làm, công với thường xuyên tiếp xúc Shopee với nhóm bạn xấu nên ham chơi và nghiện ma túy đá, nghiện cờ bạc, thiếu tiền ăn chơi và trả nợ nên đã nghĩ ra cách đi cướp tài sản. Nhiều lần mua quần áo tại cửa hàng của chị N, đối tượng quan sát và biết chị đeo vàng, có nhiều tiền mặt và thường bán hàng một mình nên đã chọn làm mục tiêu để tấn công. Sau khi gây án, đối tượng chạy lên khu vực đê sông Thương để phi tang khẩu trang, bộ quần áo mưa và mũ bảo hiểm, đem bán sợi dây chuyền được hơn 22 triệu đồng rồi chạy trốn đến tỉnh Bắc Ninh thì bị bắt giữ. Cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Bắc Giang đã thu giữ sợi dây chuyền cùng một số tang vật liên quan, lập hồ sơ tiếp tục điều tra, xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật. Hai phụ nữ mất hơn 100 triệu vì buôn bán hàng qua mạng. Hai phụ nữ mất hơn 100 triệu đồng vì mua hàng qua mạng trước mua bán hàng qua mạng. Hai người phụ nữ ở huyện Đông Hòa, Phú Yên bị các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt hơn 100 triệu đồng từ tài khoản cá nhân, một trước tình hình dịch bệnh COVID-19 bùng phát mạnh vào hồi đầu tháng 4. Chị NTHL SN 1985, trú thị trấn Hòa Hiệp Trung, huyện Đông Hòa quyết định đầu tư tiền bạc để kinh doanh khẩu trang, nước sát khuẩn trên mạng xã hội Facebook của mình. Hình thức mua bán chủ yếu là online, nhận tiền chuyển khoản qua mạng và nhận hàng bằng đường bưu điện. Khoác vàng vào ngày 20 tháng 4 vừa qua, Facebook có tên Nguyễn Khánh Duy gửi tin nhắn cho chị L với nội dung muốn đặt mua mặt hàng nước rửa tay với số tiền 1.600.000 đồng. Sau khi thống nhất mặt hàng, số lượng, chủ tài khoản này bảo chị L đưa số tài khoản ngân hàng để thực hiện chuyển khoản. Trước khi thực hiện giao dịch, chủ tài khoản trên cho biết là mình đang ở nước ngoài nên đã gửi đường link yêu cầu chị L xác nhận để nhận tiền $3. Chị L truy cập vào đường link và được hướng dẫn điền các thông tin tài khoản ngân hàng như số tài khoản, mật mã, mã OTP mà không biết rằng đối tượng đã sử dụng các thông tin do chị L
cung cấp để thực hiện hành vi chuyển tiền từ tài khoản của chị đến tài khoản của đối tượng để chiếm đoạt. Thế là chỉ trong thời gian ngắn, số tiền 73 triệu trong tài khoản của chị L cánh mà bay. Không cánh mà bay, lúc đó nó hướng dẫn, mình chỉ nghĩ là do người đó ở nước ngoài nên thủ tục phức tạp hơn mà cứ thế làm theo, nào ngờ toàn bộ số tiền tiết kiệm của gia đình mất sạch. Mình hoảng sợ gọi điện, nhắn tin liên tục cho tài khoản FB Nguyễn Khánh Duy nhưng đối tượng đã chặn và biến mất. Chị NTHL kể lại tương tự như trường hợp của chị NTSL, chị TTTTSN 1990. Xã Hòa Hiệp Bắc, huyện Đông Hòa cũng mất 35,5 triệu đồng với thủ đoạn tương tự khi mua bán hàng qua mạng. Chị TTTT làm việc tại cơ quan công an $5 trong thời gian gần đây. Công an tỉnh Phú Yên đã liên tục đưa ra các cảnh báo về tình trạng lừa đảo qua mạng xã hội. Điều dễ nhận thấy nhất, các đối tượng bị lừa mất tiền thường là những người bán hàng, thấy khách mua hàng số tiền lớn nên có tâm lý sợ khách hàng đổi ý. Nắm được yếu điểm này, các đối tượng lừa đảo liên tục nhắn tin, gọi điện hối thúc không cho nạn nhân có thời gian suy nghĩ nên nhấp vào link, khai báo tên đăng nhập mật khẩu, nhập cả mã OTP và mất tiền. Phần lớn những nạn nhân bị lừa vùng nông thôn. Số tiền có trong tài khoản là tiền vay mượn kinh doanh hoặc tích góp được trong thời gian dài nhưng cuối cùng bị lừa và mất sạch. Đại úy Đỗ Đức Duy, Phó đội trưởng đội Cảnh sát hình sự, Công an huyện Đông Hòa, Phú Yên, chúng tôi khuyến cáo bà con nhân dân, thứ nhất, việc mua bán hàng qua mạng phải tìm hiểu kỹ đối tác làm ăn, buôn bán hàng qua mạng của mình. Thứ hai, quá trình giao dịch cần phải hạn chế cung cấp những tài khoản cá nhân, mật khẩu OTP của quá trình giao dịch, tránh để các đối tượng lợi dụng sự thiếu hiểu biết để chiếm đoạt tài sản. Cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi chương trình. Xin chào, Tạm biệt. và hẹn gặp lại quý vị lần sau.